Đây là cái món sườn sườn chay mình rim mật ong nè các bạn. Mà các bạn, cái sườn của mình á thì nó mềm ha, và nó hơi giòn giòn á các bạn, hơi mềm mềm và giòn giòn ha. Thì ăn nó hơi ngọt ngọt ha, cay cay, ăn cũng rất là bắt cơm các bạn. Và các bạn muốn biết mình làm như thế nào ha, thì mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Hôm nay mình sẽ chào tất cả các bạn ha. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với tất cả các bạn là cái món là sườn chay rim mật ong nha các bạn. Trước tiên thì mình sẽ có đây là 100g sườn sườn chay này nghe các bạn. Mình đã ngâm mềm rồi. Mình ngâm trong vòng 30 phút đó các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ có đây là 2 trái ớt ha. Và những cái lá hành. Các bạn nào mà thuần chay thì có thể sử dụng bằng hành boro nha. Rồi tiếp theo đó là gia vị đi kèm ha. Thì chúng ta sẽ có đây là nước tương nè. Đây là gốc hành mình đã phi sẵn nè các bạn. Tiêu ha. Bột ngọt. Đây là mật ong. Đây là màu điều nè các bạn. Và đây là một chén nước dừa tươi ha. Rồi giờ mời các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Phần sườn non này các bạn mình đã cắt ra như thế này hết rồi ha. Nè. Mình đã cắt những cái cọng nhỏ nhỏ như thế này. Bây giờ bắt đầu mình sẽ đem đi chiên nha các bạn. Cắt những cái miếng vừa ăn như thế này nè các bạn. Rồi các bạn bắt cái chảo lên trên bếp ha. Để cho cái chảo mình nó nóng thì các bạn sẽ cho dầu vô nha. Các bạn cho hơi nhiều dầu một xíu để mình chiên sườn mình cho nó dễ nha các bạn. Các bạn chiên cho nó vừa vàng là được rồi ha. Các bạn chiên thì các bạn để lửa cho nó vừa vừa thôi nha. Đừng quá lớn mà cũng đừng quá nhỏ. Các bạn để lửa lớn quá thì nó sẽ dễ bị cháy ha. Tại vì lúc đó dầu của mình nó rất là nóng rồi. Các bạn cái dưa sườn của mình nó hơi vàng vàng gì nè các bạn, thì các bạn chở ha, tại nó bị khét đó các bạn. Đó. Nè, thì nó vừa vàng như thế này là được rồi nè các bạn. Các bạn để qua cái bên giấy cho nó thấm dầu á ha, cho nó rút bớt dầu đi. Thì các bạn chiên như thế cho đến hết cái dĩa sườn của mình nha. Trong thời gian mà mình chiên á, các bạn mình chiên sườn thì mình sẽ làm cái nước sốt để mình ghim nha. Ở đây là mình có một cái chén nước dừa tươi đó các bạn. Mình sẽ cho vô đây 3 muỗng nước tương nha. Một muỗng dầu điều. Một muỗng mật ong nha các bạn. Nửa muỗng cà phê bột ngọt nha. Một muỗng cà phê tiêu các bạn. Mình sử dụng cái muỗng này nè. Thì mình sẽ quậy đều nó lên ha. Và các bạn nêm nó thử coi nó vừa ăn chưa nha các bạn. Nè coi nó còn hơi lạc các bạn, mình sẽ cho vô đây thêm một muỗng nước tương nữa nha.
Rồi trong lúc mà mình mần cái này thì mình đã chiên cái phần sườn của mình rồi vậy nè các bạn. Cái phần sườn thì mình đã chiên rồi đó các bạn. Bây giờ bắt đầu mình sẽ đem đi ghim nữa nè. Sử dụng cái chảo hồi nãy mình chiên đó các bạn. Mình sẽ cho cái nước sốt này vô nè ha. Rồi các bạn thắng cho cái nước sốt này nó sệt lại nha, mình mới để cái phần sườn của mình vô nha các bạn. Mà mình đợi cái nước sốt đó nó cà sệt lại ha, thì giờ mình sẽ đi đập 2 cái trái ớt này ra nha các bạn. Các bạn đập dập nó ra ha, rồi mình sẽ xóc nó ra nha các bạn. Các bạn cắt xéo xéo bự bự như thế này nè. Phần hành lá này cũng sẽ cắt ra luôn. Các bạn cắt hơi lớn xíu nha. Vậy đi các bạn. Các bạn nào mà ăn cay á thì mình sẽ cho nó vô trong cái chảo lúc mà mình ghim cái nước sốt đó luôn ha. Còn mà các bạn không ăn cay thì các bạn lát nữa các bạn để sao cũng được. Phần nước sốt của mình nó đã sệt lại rồi đó các bạn, mình sẽ cho ớt vô đây nha. Rồi mình sẽ cho cái phần sườn non này vô nè các bạn. Rồi các bạn sẽ trộn đều nó lên nha. Rồi các bạn để lửa hơi lớn xíu ha, mình để lửa hơi lớn xíu vậy nè các bạn, để mình cho cái phần nước sốt này cho nó thấm ra gì trong sườn của mình ha. Rồi đó các bạn, cái món mật ong mình ghim sườn bây giờ thế thì nó cũng cơ bản thì nó cũng đã hoàn thành rồi đó các bạn. Giờ mình sẽ cho vô đây hành lá ha, ít thôi các bạn. Cho một muỗng dầu điều nữa nha, để mình tạo cái màu cho nó đẹp đó các bạn ha. Và dặn lửa thiệt nhỏ xuống cho mình. Rồi bây giờ thì cái món sườn chay mình ghim mật ong thì nó cũng đã hoàn thành. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo ha. Mình sẽ cho nó ra dĩa nha các bạn. Nó mình sẽ gấp cho nó ra như thế này nè các bạn. Cái này thì các bạn có thể ăn kèm với lại cơm ha, hoặc là mình chấm với lại rau nè, dưa leo rồi nè các bạn, xôi nữa đó, mình ăn chung cũng rất là ngon. Nó mình gấp nó ra hết.
các bạn.